Hello mọi người ha. Đây là một con Citizen A5D mà mình mua năm nay. Và nó đang bị một cái lỗi là cái ti núm mà để chỉnh chuông nó bị rút ra như thế này. Và nó không có thể nào mà giữ lại được trong cái bộ máy. Và cũng không thể lên cót được cho hệ thống đánh chuông. Đây, mình lên mình vặn nhưng mà cót nó không có ăn. Nhưng mà chỉnh chuông thì được, chỉnh setup chuông thì được đó, nhưng mà cót thì nó không ăn. Và khi mình rút ra nó đi theo ra luôn và nó không có giữ lại. Thì có thể là ở trong bộ máy này nó đã bị tuột hoặc là bị gãy một cái chi tiết gì đó trong này rồi. Bây giờ mình sẽ mở, cho nên mình sẽ dùng công cụ để mình cạy nó ra. Mình dùng cái tool cạy nó ra ha. Ok, sau khi cạy cái đáy ra thì đây là con máy của nó nè. Đây các bạn có thể thấy, để cho nó thấy rõ. Ok, bự bản hơn đi đó. Đây là cái chiều lên cót của nó nè. Mình lấy thanh gỗ mình giữ lại đó. Rồi xả nó ra. Mình cũng không có nạp cót nhiều cho nên là nó cũng không nới ra một chút. Cái nút chuông này á, thì nó bị rút ra, nó bị lỗi rồi, nó rút ra luôn rồi, mình không có nói. Còn cái quan trọng là cái này. Rồi tiến hành rút ra. Ok, giữ máy và cái thành của nó mình quên, bây giờ mình tháo ra. Ok, đây cũng còn. Rồi cái vị trí hai cái ti nó nằm ở đây nè, đây và đây nè, ở đây nè một cái, và đây là một cái. Ok, thì bây giờ mình sẽ tiến hành mở cái bộ phận đánh chuông ở đây nè, nó học có cái bộ đánh chuông ra để xem thử nhé. Thì bây giờ mình kéo cái ti ra luôn đi, mở nó một chút xíu. Kéo ra luôn. Bây giờ mình lấy cái mình sẽ lấy cái bộ khóa ra, cái bộ hãm này. Trước tiên là mình check xem cái chuông nó, cái hộp cót của chuông nó còn chạy không, và mình sẽ xả hộp cót chuông ra. Rồi, đây có lò xo nhỏ vậy nè, lấy ra.
đánh mặt cốt. Khá cứng. Đây, cuối cùng cỡ cái này. Rồi cái bánh răng đi học nó phải cái bánh răng đi học nó. Và cái mình thấy ở đây là cái gì đây? Hình như có giống nó bị gãy ở đây phải. Rồi, đây là cái bộ chung nó. Quả chung lắm. Đây là bánh tóc. Đây mình tháo luôn. Đây là có chỉnh chung. Phải có lấy nha. Mà con nghĩ không cần thiết lấy. Bây giờ mình phải coi cái chỗ này xem là nó đang bị vấn đề gì mà khiến cho cái đi học của mình nó bị vấn đề mà không có đánh chung được. Con ốc nó ẩn trong đây, mình phải vặn nó ra để mình tháo mắc số. Rồi mình gỡ được cái mặt số rồi và mình hiểu nguyên nhân tại sao nó lại bị cứng như thế này rồi. Đây là kết quả mà người thợ trước người ta đã làm nè, người ta dán keo luôn, mình cũng không thể hiểu được tại sao luôn. Rồi mình sẽ tiếp tục mình mở cái phần mặt trước ra nha. Cái này là nó bị chủ yếu ở cái mặt. Nó phải bị xếp khác rồi. Lấy cái móc này chỉnh nó luôn. Rồi cái này là còn chung, đây là cái bánh này còn không cả. Bây giờ gỡ cái này ra. Đây lọt sau ít nữa. Tiếp tục tháo cái móc này ra. Tới mình cần sau đó mình tiếp cận cái bộ dọc ở dưới nữa. Mình xem nó bị gì mình tính lại chứ không phải tháo hết bộ này đâu. Rồi đây là con máy của nó, nhìn nó khá là phức tạp. Ở đây là những cái chỗ mà cái bộ ly hợp của mình nó sẽ tiếp xúc nè. Đây nè là một chỗ, đây là một chỗ nữa nè. Đây đó, những cái cơ cấu nữa. Chỗ này đó mình sẽ phải coi, mình sẽ phải kiểm tra ở chỗ này
Đó. Cái này rồi, ok, nó cũng thấy luôn. Cái này giờ là một bảy. Bây giờ có lò xo nhất cần bảy. Đây là lò xo. Đây là cần bảy. Đó, cái là một hình. Đó, đây là đây nè, đó, cái này đây rồi, đó vô các bạn, còn ba góc xi măng ok. Ok, sau khi tháo rồi, ok, tiếp tục cái bộ đi học của cái bảo chung lên cái này, ok. Cái trụ chuông đó mình lắp cho nè, rồi đây là cái bánh cốc. Rồi tiếp theo sẽ là cái bộ nắp chụp của cái trụ này. Thì khi mà lắp cái nắp này để ý nè, hai cái chân kính ruby ở đây sẽ tương ứng với hai cái trụ ở đây, một cái trụ bánh cốc và một cái trụ của cái chuông. Rồi mình sẽ lắp cẩn thận này, cẩn thận đặt nó lên.
Rồi, được hết rồi đó. Rồi tiến hành vặn hai con ốc ra vị trí này để cố định cái đế vô. Rồi. Tiếp theo mình sẽ lắp bánh răng nạp cót vào vị trí. Rồi tiếp theo cái cọ. Và trước khi lắp cái cọ á, thì mình lắp cái lò xo vô. Cái lỗ trên cái cò này nó sẽ gắn vô cái lỗ của cái lò xo, làm sao để gắn vô được cái lỗ của cái lò xo đó, thì mới đúng, rồi mới xong. Ok, vậy là cái chốt hãm đã lắp xong. Rồi bây giờ mình lắp lại cái con ốc để cố định cái bánh răng nạp cốt nha.
mình sẽ thử rút cái ti vô. Mình sẽ nới ốc này ra, sẽ nới ốc này ra để mà đúc thử cái ti vô. Ốc này không hiểu vì sao nó cứng một cách bất thường luôn á. Vặn cả hai chiều đều cứng. Rồi, đã được sửa xong. Đó, đây nè. Ok rồi ha. Rồi. Ok. Bây giờ là cái bước mình sẽ tiến hành đóng lại kim cho cái đồng hồ này. Và trước khi đóng lại kim á, thì đây là một cái đồng hồ chuông, có chuông và có lịch ngày, cho nên mình phải chỉnh lại nó phức tạp hơn những cái đồng hồ khác. Thì cái quy tắc như mà mình theo kinh nghiệm của mình rút ra như sau, đó là ngày đã điểm, chuông đã kêu, và mình sẽ bắt đầu đóng kim vào vị trí 12 giờ. Đó là cái cách thức mà mình sẽ sử dụng để mà mình tìm được cái vị trí chính xác giữa của cái kim giờ và cái kim báo thức. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành mình cắm cái ti vào, mình chỉnh cái ngày trước ha. Mình chỉnh làm sao đó cho ngày nó vừa nhảy. Đây. Ngày vừa nhảy nè. Ok ha. Giờ mình rút cái ti ra. Ngày vừa nhảy. Rồi bây giờ tiếp tục tới cái chuông. Cái chuông thì trước khi mình chỉnh á, thì mình sẽ nạp cót cho cái chuông trước nè. Đây, cái chuông là cái núm ở vị trí 2 giờ nè, mình sẽ nạp cót một ít cho cái chuông. Các bạn có thể thấy là đây là cái hộp cót của chuông nè. Đây, nạp cót cái chuông. Xong rồi rút ra. Nó hơi cứng ha. Rồi rút ra. Bắt đầu chỉnh cái chuông, chỉnh cái kim báo thức nè để nó quay về đúng cái vị trí. Rồi chuông bắt đầu kêu nè. Đó, chuông vừa kêu rồi. Ok, ngưng. Rồi mình sẽ bắt đầu mình đóng kim. Tất cả các kim sẽ đóng. Vị trí thứ nhất là cái kim chỉnh báo thức, mình sẽ đóng vào vị trí 12 giờ.
Đây. Rồi mình bắt đầu mình chỉnh nè, chỉnh xem là sau khi 2 vòng kim giờ thì ngày nó sẽ nhảy 1 nè. Rồi đúng rồi ha, chuẩn. Ok, rồi tiếp tục đóng cái kim phúc. Rồi tiếp tục. Cái cây ti chỉnh giờ vô. Rồi vị trí của hộp chuông thì mình sẽ gắn cái cây ti chỉnh báo thức vô, ấp lại để giữ khóa hãm. Rồi ok, và cái này bên đây nữa. Rồi ok, vừa cứng ha. Rồi cót chuông lên ok, cót chính lên ok. Rồi rút ra thử nè, đó, không bị tuột. Rút ra thử nè, hơi cứng ha, cũng không bị tuột. Bỏ cái vòng siêu lên. Rồi thì ép cái mặt đáy mình lưu ý nè, đây là cái củ chuông của nó nè. Đắp mặt phía trên. Bây giờ sẽ tiến hành ép lại cái đáy đó cho vào cái sát. Đừng ép quá nhiều, sẽ trông như thế này. Nó đến vị trí 1 giờ sáng. Rồi ok, mọi thứ đâu. Ok, giờ mình gài dây ra cho nó ha.